Rồi, ok, tiếp tục hành trình. Bây giờ yêu khôi đi chơi. Ô, con chó dễ thương. Đi mỏi giò luôn, công viên quá là rộng, rất là đông vui, rất là nhộn nhịp. Có khoảng 300.000 người, trên 300.000 người Khmer sống ở Mỹ. Rất đông bên này. Coi bãi xe đông nghít luôn. Ôi, cái này đẹp nè. Cô nàng cầm dù đẹp quá. Happy New Year. Happy New Year. Đây là khu vui chơi. Ok, giờ bắt đầu mình vô trong này.